Bây giờ hai anh em thân tình chơi với nhau cũng mấy chục năm rồi. Mình vui lắm. Đi chỗ nào đi chứ cũng phải ghé chỗ bạn mình. Thì nãy giờ nghe phát lại những cái chương trình của Bạch Long, mình nhớ lại cái những lúc mình đến ở cái đường Cầu Quan, hai anh em nằm ôm ấp nói chuyện thôi chứ không phải chơi. Không phải không có chơi cái đó nha. Hai anh em nằm nói chuyện vui lắm. Những cái hình ảnh đó cũng hơi chạnh lòng. Thôi thì hôm nay nhân ngày vui của anh em nghệ sĩ, cho Hồng Tơ xin được gửi đến các anh chị, các bạn, các em đồng nghiệp bài hát của cố nhạc sĩ Tô Thanh Tùng. Bài hát được mang tên Hồng Ngự Mang Tên Em. Còn nữa là